Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã giành được 18 bàn thắng liên tiếp trong cuộc tỉ thí với các học viên của Học viện Nhật Nguyệt. Ngay cả thành viên đội chính thức được định sẵn sẽ đại diện tham gia kỳ đấu hồn đại tái tiếp theo như Nana cũng bị hạ gục. Có thể thấy hiện tại, hồn đạo sư đồng cấp đã không còn ai có khả năng chiến thắng Hoắc Vũ Hạo nữa rồi. Trước tình hình đó, Kính Hồng Trần đã sắp xếp để kiếm si Quý Tuyệt Trần ra sân trong trận đấu ngày mai. Sáng sớm hôm sau, toàn bộ đấu trường đã đông nghịt người. Sức nóng của cuộc thi này đã vượt xa kỳ vọng ban đầu của Kính Hồng Trần. Sau một đêm nghỉ ngơi thật tốt, Vũ Hạo lại tiện lên võ đài. Ngay khi Quý Tuyệt Trần bước ra sân, Hiên Tử Văn đã rất bất ngờ. Thiếu niên thực lực lục hoàn này là một trong số những đối thủ mà trước đây y phải chật vật một phen mới có thể chiến thắng. Lần này, e rằng chuỗi kỷ lục của Hoắc Vũ Hạo sẽ phải dừng lại. Dưới khán đài cũng sôi nổi hẳn lên, nhiều người biết Quý Tuyệt Trần lại ra vẻ vui sướng khi thấy người gặp họa. Nghe nói kiếm si từng đánh bại cả hồn đạo sư cấp 7. Theo lời bọn họ, cái này quả là ác nhân gặp ác ma. Về phía Vũ Hạo, cảm nhận ánh mắt sắc bén của đối thủ, hắn cũng vô cùng thất kinh bởi trên người thiếu niên kia, cậu ấy không cảm nhận được bất cứ dao động hồn lực nào. Và không để hắn có thời gian suy nghĩ, trận đấu rất nhanh đã diễn ra. Quý Tuyệt Trần là người chủ động công kích, một đòn kiếm ý tung hoành phát uy ra cùng quân lâm thiên hạ của Hoắc Vũ Hạo va chạm, khiến cho cả lôi đài rung động kịch liệt. Khi thế đối lập, Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn lâm vào thế hạ phong. Nương theo đó, áp lực vô hình từ kiếm ý lại càng tăng lên, làm cho đôi mày của hắn khẽ cau lại. Tuy nhiên, không thể để cho đối phương áp đảo, khí tức cuồng mãnh của băng đế bất ngờ kích phát ra khiến Quý Tuyệt Trần chấn động. Khoảnh khắc hai người va chạm, thiếu niên kia nhìn thẳng vào mắt Hoắc Vũ Hạo kiên định nói: "Quyền ý ta cần là ý của bản thân ngươi, chứ không phải là mượn tạm băng đế ý." Lời vừa dứt, kiếm ý sắc bén lại lần nữa gia tăng đến đỉnh điểm. Áp lực cực lớn trước mặt, Hoắc Vũ Hạo đột nhiên cảm thấy bên trong não ngộ ra một điều gì đó, làm cho hắn thức tỉnh. Những đại cường giả trong tinh thần hải của Hoắc Vũ Hạo đều cùng lúc tỉnh dậy. Hoắc Vũ Hạo không biết rằng hắn đã tiến vào một trạng thái rất đặc biệt, cảm thấy hồn lực cơ thể đang bị ý niệm của mình khống chế, kết hợp với tinh thần lực đang ào ạt phóng ra. Quý Tuyệt Trần đứng bên kia, nội tâm lúc này đang đối diện một nỗi khiếp sợ khó có thể hình dung. Chỉ có đối diện trực tiếp mới có thể chân chính cảm nhận được sự đáng sợ của Hoắc Vũ Hạo. Kiếm ý bản thân đã đề thăng đến cực hạn, nhưng chạm đến Hoắc Vũ Hạo lúc này lại không thể dao động đối phương một chút nào. Quý Tuyệt Trần biết ý tưởng dùng khí thế áp đảo đối phương đã vô dụng. Ngay tại khoảnh khắc ấy, hai thiếu niên đều sử dụng một đòn sức mạnh thuần túy nhất lao vào nhau. Khí thế bộc phát, va chạm qua lại, không một hồn kỹ hoa mỹ nhưng khiến Kính Hồng Trần cũng hoàn toàn không thể nhìn thấu. Quyền và kiếm va chạm chỉ vài giây, mặt đất sụp lở, một tiếng nổ kịch liệt bạo phát khiến khói bụi mờ mịt, song phương đều bị bắn ra hai bên. Khoảng cách Vũ Hạo bị chấn văng đi phải ra gấp đôi Quý Tuyệt Trần, làm cho mọi người nghĩ rằng hắn đã thua, nhưng khói bụi tan đi, Quý Tuyệt Trần sắc mặt trắng bệch lên tiếng: "Ta thua tâm phục khẩu phục." Đến nước này thì Kính Hồng Trần cũng tuyên bố giải đấu luận bàn chấm dứt ở đây, bởi lúc này Hoắc Vũ Hạo đã tiến vào trạng thái minh tưởng sâu. Một ngày sau, Kính Hồng Trần lại nhận thêm một tin tốt, kiếm sĩ Quý Tuyệt Trần sau khi trở về cũng tiến vào trạng thái minh tưởng sâu như Hoắc Vũ Hạo. Cuối cùng cũng là người duy nhất vãn hồi một chút mặt mũi cho Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia. Thời gian trôi qua khá lâu, khi Hoắc Vũ Hạo vừa tỉnh lại thì Nana đã đến tìm hắn để nhận lại oán linh của mình. Hắn bảo cô nàng ngưng thần, thả lỏng cơ thể, sau đó thật sự đem oán linh trả lại cho cô. Nana bất ngờ nhận ra oán linh của mình vậy mà đã tiến hóa và ngưng thực hơn rất nhiều, nhưng Hoắc Vũ Hạo không thấy được một chút sự vui vẻ phấn khích nào trên mặt cô gái này, thay vào đó là khuôn mặt diễm lệ tràn ngập bi thương. Nana chợt khuỵu gối xuống, sau đó cầu xin Vũ Hạo hãy giúp mình. Cha mẹ cô bị một tổ chức thần bí có tên Thánh Linh Giáo giam cầm linh hồn. Ngay cả cô cũng trở thành con rối của Thánh Linh Giáo, bản thân bị đưa đến Minh Đức Đường bồi dưỡng, đến khi đạt đến 60 cấp sẽ phải tham gia nghi thức thăng linh của bọn chúng. Cô sợ rằng khi ấy bản thân sẽ vĩnh viễn mất đi lý trí. Nghe được thủ đoạn tàn ác ấy, Vũ Hạo vô cùng sửng sốt, hắn chợt nghĩ đến Mã Tiểu Đào có khi nào cũng bị đám người này bắt đi. Chính vì vậy, sau 3 ngày lên kế hoạch kỹ lưỡng thì Vũ Hạo, Hòa Thái Đầu và Nana quyết định đi đến phân bộ Thánh Linh Giáo để giải cứu linh hồn của cha mẹ nàng. Hoắc Vũ Hạo mô phỏng bản thân thành cái bóng của Nana, sau đó tiến nhập vào thánh đàn dưới mặt đất. Thế nhưng không ngờ rằng còn chưa kịp hành động thì hắn đã bị bại lộ bởi đám người ở đây nhận ra hơi thở của con người. Đến đây thì cũng hết tập 57 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.